Xin chào các em, hôm nay thì chúng ta lại tiếp tục gặp nhau trong video kiểm tra những cái gói hàng chuẩn bị giao cho các bạn nha. Và như thường lệ thì để đặt mua những cái sản phẩm tại shop bông hoa nhỏ, các em hãy xin phép ba mẹ sau đó gọi điện thoại cho chị vào số điện thoại quen thuộc hoặc là nhắn tin trên Facebook bông hoa nhỏ shop cũng được nha. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào xem thử là hôm nay các bạn đã đặt mua những cái sản phẩm nào. Và đầu tiên thì chúng ta sẽ đi vào gói hàng của bạn Ngọc Lan ha các em. Và bạn Ngọc Lan thì ở Hà Nội ha. Bạn có xin phép ba bà của mình và đặt mua một số những cái phụ kiện búp bê cũng như là búp bê ha. Thì đầu tiên đó là bạn có mua một cái bộ đồ thun cho búp bê Ken. Đây một bộ đồ thun ha, thì gồm có một cái quần thun nè các em, và bộ đồ này thì nó màu đen ha, một cái quần thun và một cái áo thun rất là dễ thương đó. Quần áo này thì các em có thể phối chung với các bộ đồ khác. Áo này thì tay lửng lửng ha, tay lửng đó, rất là dễ thương luôn nha, như là một bộ đồ thể thao chẳng hạn. Rồi tiếp theo là bạn mua một cái phụ kiện vương miện ha các em. Phụ kiện vương miện bên trong thì có vòng cổ với lắc tay và một cái vương miện rất là dễ thương. Bên này đó là bạn mua một cái bạn búp bê nha đó. Bạn búp bê này thì tóc dài, có mang một đôi giày và mặc một cái bộ đồ zoom màu xanh vảy cá rất là dễ thương. Búp bê mắt đá 35 và một búp bê Ken 35 luôn nha. Bạn búp bê Ken này thì mặc bộ đồ vest ha các em, bộ đồ vest đó. Cuối cùng đó là bạn mua một cái bộ váy cô dâu có lúp ha. Bộ này thì rất là đẹp luôn, một bộ váy cô dâu màu trắng nè các em đó, váy trắng có ren ha, rất là đẹp. Đây thì còn có cả một cái lúp nữa nè các em. Và váy cô dâu có lúp thì ở shop mình bán là 30.000, là váy cô dâu có kèm cả lúp luôn á, rất là dễ thương nha. Cái này đội lên đầu cho búp bê á. Rồi đây là gói hàng mà bạn Ngọc Lan của chúng ta đã mua và ship về Hà Nội thì cũng là 30.000. Và tổng gói hàng của bạn thì khi nhận hàng sẽ thanh toán đó là 170 ha các em. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ qua gói hàng của bạn Gia Hân. Và bạn Gia Hân thì ở thành phố Hồ Chí Minh ha. Bạn Gia Hân thì có đặt mua đầu tiên đó là 3 cái bịch hạt cốm ha. Thì gồm có cốm trái tim nè, cốm bông tuyết và cốm hoa anh đào. Ngoài ra thì bạn còn mua thêm một cái hộp lotion ha các em, lotion. Cái hộp này thì tác dụng của nó là giúp cho slime của mình nó mềm hơn, nó dẻo, nó dai hơn nha. Rồi đây là bạn còn mua thêm một túi tuyết nhân tạo 5.000. Một số cái hương liệu như là hương sô-cô-la, hương táo, hương cam, hương dâu, hương bạc hà và hương trà xanh ha đó. Rồi đây là gói hàng mà bạn Gia Hân của chúng ta đã đặt mua nha. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ qua gói hàng của bạn Hiền ha các em. Và bạn Hiền thì hình như là ở Nghệ An đúng không ta? Bạn Hiền có đặt mua đầu tiên đó là những cái bột phát sáng ha, bột dạ quang á. Thì bột dạ quang shop mình thì có màu xanh dương, màu xanh lá, màu vàng và màu cam. Thì mỗi một màu bạn mua một túi nha đó. Và một túi bột dạ quang như thế này thì ở shop mình bán là 8.000. Rồi tiếp theo là bạn mua thêm 6 màu bột kim loại metallic nhé. Thì gồm có bột màu bạc, bột màu ngọc trai, bột màu hồng, bột màu tím, màu xanh lá, ấu xanh dương
và màu vàng ha các em, màu gold đó. Rồi bên này là bạn mua thêm 5 túi hạt xốp ha, hạt xốp li ti, 5 túi hạt xốp li ti, và 10 túi kim tuyến, vậy 5 túi nhũ kim tuyến to nha, 5 túi kim tuyến to, và mỗi một túi kim tuyến to như thế này là 3.000 đồng. Hiện tại thì shop mình chỉ còn có màu đỏ và màu vàng thôi. Đó, rất là đẹp, kim tuyến to. Rồi, tiếp theo đó là bạn đặt mua những cái túi kim tuyến ha. Lúc trước thì shop mình có những cái lọ đó 2.000 nhưng mà lọ tạm hết rồi. Bây giờ thì nó sẽ là bỏ vô bịch như thế này và cũng 2.000 đồng một túi nha. Thì các em thấy là hiện tại là shop mình có những cái màu như thế này, thì gồm có màu bạc nè, màu hồng, rồi màu đen ha các em, kim tuyến đen nha. Có rất là nhiều bạn hỏi kim tuyến đen á, thì bây giờ thì mình có về thêm kim tuyến màu đen, rồi màu xanh lá, rồi màu xanh dương, rất là đẹp. Đó, bên trong này cũng khá là nhiều kim tuyến, và mỗi một túi là 2.000. Rồi tiếp theo là bạn mua thêm một túi cốm bông tuyết, một túi cốm hoa anh đào và một túi cốm tim. Bên này đó là 4 cái hương liệu ha. Thì bạn có mua một hương táo nè, hương cam, hương vải và hương đào, và mỗi một lọ hương liệu là 8.000 nha. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ qua gói hàng của một bạn có tên là Hoa Thúy, và bạn này thì ở Phú Quốc, Kiên Giang ha các em. Bạn có mua một số những cái sản phẩm. Đầu tiên đó là bạn mua một cái máy ảnh đồ chơi. Khi mà các em bấm như thế này thì nó sẽ có những cái hình ở bên trong này nè. Chúng ta nhìn vô thì sẽ thấy ha. Cái này thì chắc các em không nhìn thấy rồi. Đó. Và cái máy ảnh đồ chơi này thì ở shop mình bán là 7.000 ha, rất là dễ thương. Rồi tiếp theo là bạn mua thêm một cái túi, đây là túi kẹo Marshmallow Nhật 6.000, một kẹo nổ mới, kẹo nổ bom set 5.000, 2 slime trái cây nhỏ, mỗi một hộp là 5.000 đồng. 2 hương liệu thì gồm có hương chuối và hương trà xanh, mỗi một lọ là 8.000. Tiếp theo là bạn mua thêm 2 túi tuyết xanh, mỗi một túi tuyết 10.000. Một túi kẹo táo ma Nhật Bản 17.000. Một cái slime hình chiếc lá 10.000 ha các em. Bên trong này có 4 màu luôn. Rồi tiếp theo là bạn mua thêm 2 túi neo đất sét, mỗi một túi là 6.000. 2 túi sao lấp lánh nha, mỗi một túi sao là 5.000 đó. Sao lấp lánh này để các em trang trí vô slime của mình, nhìn cho slime mình nó lung linh hơn á. Rồi bên này là bạn mua thêm 2 túi bột dạ quang ha. Bột dạ quang thì để các em làm mà slime phát sáng á. Rồi tiếp theo đó là bạn mua một cái ly kẹo bông gòn Nhật Bản ha các em. Đó, bên trong này là cái kẹo bông gòn người ta đã nén nó lại trong một cái ly như thế này ha, ăn rất là thơm ngon luôn á. Rồi bên này là bạn mua thêm một cái Wixi hamburger mèo ha, và cái Wixi này thì nó cũng rất là mềm và chậm tăng luôn. Và khi mà bạn mua Wixi to thì sẽ được tặng thêm một cái bao bì Wixi nha. Đó, bao bì Wixi này là chị tặng kèm khi mà các bạn có mua những cái Wixi to tại shop mình ha. Những cái Wixi to là rất là dễ thương nha, rất là mềm và chậm tăng luôn á. Và Wixi hamburger mèo này thì ở shop mình bán là 70. Rồi cuối cùng đó là bạn mua một số những cái tram ha. Thì có tram que kẹo nè, tram chai sữa, tram potato, khoai tây potato ha, milk sô cô la nè, tram gấu,
100 vịt con nè các em. Đó, rất là dễ thương. Và để biết những cái giá bán thì các em có thể vô Face Bông Hoa Nhỏ Shop á. Tại nhằm khi trong những cái video kiểm hàng thì chị cũng có thể là không có nói giá cụ thể. Thì các em có thể vô Face để các em xem lại giá các sản phẩm ha. Bởi vì các sản phẩm thì chị đều có đăng ở trên Facebook hết. Rồi, cảm ơn các em đã luôn theo dõi và ủng hộ cho shop Bông Hoa Nhỏ nha. Và nhớ là các bạn đã đặt hàng hôm nay thì chúng ta chú ý nghe điện thoại để hàng về thì nhận hàng được sớm nhất. Còn các bạn nào mà muốn mua hàng của shop hoặc là muốn ủng hộ cho shop của chị á, thì hãy xin phép ba mẹ sau đó gọi điện thoại cho chị hoặc nhắn tin trên Face nha. Rồi, tạm biệt các em.